Xin chào, chào mừng các bạn trở lại với livestream. We're having trouble waking up. Happy Earth Day. And those of you who have Vajrayogini practice, it's also Sechu. Tôi gặp một cái vấn đề với cái vấn đề thức dậy với cái ngày trái đất hôm nay và một số người thực hành Vajrayogini. It's the best crescent about them. Okay, all right. So anyway, it's a good day. Here we go. We're going to start at She Lan. Dù sao đi nữa thì cũng là một ngày tốt. And don't forget where we are. Và đừng quên rằng chúng ta đang ở đâu. I always start talking fast in the early morning. It's the coffee, right, Pachi? So anyway, I'll slow down. Tôi thường nói nhanh vào buổi sáng về cà phê, nhưng mà tôi sẽ cố gắng nói chậm. Chandakirti explaining Nagarjuna. Ngài Tsongkhapa và ngài Chandrakirti giải thích về về ngài Nagarjuna. Okay, so we were talking about the idea of sambara to wake you up for $50. Who can tell me? Chúng ta đang nói về sambara, về công đức. What? Close. Oh, good. Yeah, sambara. To carry very much, but it's the word for gewa, the so yeah, the two collections. Okay, so I don't know anybody. Sambara là từ dành cho hai sự thu thập. Yeah, sambara means collection, but remember. Sambara có nghĩa là sự thu thập. Và hãy nhớ rằng ngài Tsongkhapa nói rằng can mean to embrace somebody, and maybe that's và có nghĩa là ôm ấp ai đó. So I gotta think about that. Anyway, the two collections. Hai sự thu thập có nghĩa là pure good karma that we need to make đó là hai sự thu thập tích lũy thiện nghiệp tốt. Those two collections, okay? Và ngài nói về hai sự thu thập thiện nghiệp này. Khi mà chúng ta nói về hai sự thu thập, nó nghĩa là gì? Đó là về công đức và trí tuệ. Nó không có nghĩa rằng coi như là chúng ta sẽ tích lũy một cái lượng lớn, mà phải đúng đắn. So he says, please remember. Ngài nói rằng là xin hãy nhớ rằng which is the word we use for karma when we're talking about Buddhas or what creates Buddhas. Don't forget, Tsongkhapa says, embrace. Embrace what? Here's the answer. Drebur-zin. Okay? Và ngài nhắc rằng coi như là khi mà chúng ta nhắc đến coi như là hai sự thu thập thì đừng quên về cái sự thu thập, về cái từ ôm ấp. Để có được cái thân và tâm Phật. Nếu như mà chúng ta không có Bồ Đề tâm thì chúng ta sẽ không có cái thu thập về công đức được. There's a normal kind of collection of good karma. Có một cái loại thu thập thiện nghiệp bình thường. In terms of embracing perfection. You know, normal people can pile up karma, and we can call it sambara, but that's not what it really means. Okay. Người bình thường thì có thể thu thập những cái thiện nghiệp, nhưng mà nó không có nghĩa là sambara. The point is, what separates even cái sự khác biệt ở đây là is that they are better at soaking, collecting. Okay, at collecting. All right. Now, he's talking about even in the desire realm, in their final birth,
Bây giờ thì Ngài nói về ngay cả ở cõi dục giới. Bây giờ chúng ta sẽ nói về thế nào gọi là Phật độc giác. Tên cho Phật độc giác là gì? Đó là những vị Phật tầm trung. So Dipa comes young in their final rebirth, and they say in the desire realm. Trong cái sự tái sinh cuối cùng, they don't need other teachers, okay? And the minute thì họ không cần người thầy. Everyone says, I don't need a teacher. I'm this one. I'm this guy, you know. I don't need a teacher. I know everything. That's very mọi người đều nói rằng là coi như là tôi không cần bất cứ người thầy nào cả. Tôi là cái người này rồi, tôi không cần cái người thầy này nào cả. Nhưng mà bạn cần một người thầy, chắc chắn bạn cần một người thầy. Who can pretty much get to enlightenment. By the way, bạn là những chúng sinh mà để có thể đạt được cái sự giác ngộ. They got really close in their last life, and then they fell in front of a truck. Okay, it's not like that. I mean, you feel like it should be like that, right? It's not like that. It's that. Nó không như là bạn mà ở cái kiếp sống cuối cùng, và cuối cùng bạn có đủ cái sự thu thập đủ tốt. Đó là gì? Đó là mà đạt tới niết bàn, nhưng mà họ không hoàn thành. Nhưng mà nó không có hoàn thành và rồi họ chết. To reach nirvana almost immediately, but they died. Họ đạt tới gần như là niết bàn rồi, nhưng mà họ lại chết đi. They can work more in this life or something like that. It's not really like that. It's that they were about to reach nirvana and something happened. And then in this life, there's no choice. They have to reach nirvana. Và rồi trong kiếp sống này họ không có lựa chọn nào khác, họ phải đạt được niết bàn thôi. What sutra is that? Đó là bản kinh nào? Bản kinh yoga. Ở cái kiếp sống kế tiếp, họ không nhìn thấy được ở kiếp sống này, thì họ sẽ đạt được niết bàn ở kiếp sống kế tiếp. And that's why we say they don't need a teacher in the next life. It's not that they somehow teach themselves. Đó là lý do tại sao mà coi như là họ không cần có một người thầy. You see what I mean? It's not that they are super smart, which is what people think when they hear they don't need a teacher. It's that they just died accidentally and they were gonna reach nirvana anyway. Okay? Họ chết một cách bất ngờ khi mà họ đang chuẩn bị đạt được niết bàn, nên là ở trong kiếp sống này họ quá thông minh để mà đạt được niết bàn mà không cần người thầy. Vì người thầy là chính họ. All right, yay. What is that? Tamate lopen shengi tempala mitu pradra chombe yeshi kene shin deyang rang chikbu chir sangyepate dra chom topa. When we say they reach their enlightenment, khi chúng ta nói rằng họ đạt được sự giác ngộ, nirvana, okay, có nghĩa là họ đạt được niết bàn. Khi chúng ta nói về Phật độc giác, Buddha. Họ không phải là Phật. Khi chúng ta nói là Phật độc giác thì họ không phải là Phật. Họ đạt được cái sự giác ngộ theo cái con đường của họ. Đó là tại sao mà chúng ta có cái từ đó là giác ngộ hoàn toàn. Tại sao chúng ta nói là giác ngộ hoàn toàn? Trong tiếng Phạn là Samyak Sambuddha. Đạt được cái sự vô thượng chánh đẳng chánh giác. Do đó khi mà chúng ta nói nhân tiện trong tiếng Phạn thì chúng ta nói là Patakya Buddha. Nó có nghĩa là
nói răng There's a chung nào. very famous rang chung in Tibetan, Có một $50. cái răng chung rất là nổi tiếng ở trong tiếng Tây Tạng. Rang chung Một câu hỏi $50. Buddha. Come on. Răng chung Buddha. Uh, Hay không cược nữa. if a stone like a boulder looks like a Buddha, Nếu mà một cái tượng đá giống như là một Đức Phật, một cái tượng Phật, thì cái đó gọi là răng chung. looks like a Buddha head or something. That's called rang chung. Một cái tượng đá mà nhìn như là một cái hình tượng đầu Phật thì gọi là răng chung. In a cave, I couldn't find a cave that didn't have snakes and coyotes. Khi mà tôi thực hiện cái khóa tu ở trong hang động thì tôi không thể kiếm được một cái hang động nào mà không có rắn. And I said, that's it, you know. Rồi tôi nhìn thấy một nơi mà có một cái cục đá mà có cái hình giống như là hình đầu của thầy của tôi. Và tôi nói đó là cái hang mà coi như là tôi sẽ thực hiện khóa tu. These Buddhas are self-made Buddhas, okay? The Sanskrit is solitary Buddha. The Tibetan is self-Buddha. And so self means self-made Buddha, okay? So và Ngài trên sông Kappa gọi rằng là Phật độc giác, Phật tự thành. And that comes from this sentence in Tsongkhapa. He says self. Và nó đến từ cái câu này của Ngài trên sông Kappa. And the Tibetan word is rang chung. Và trong tiếng Tây Tạng là rang chung. The idea of rang chung yeshi, self-made wisdom, is very important. Okay. Và trong tiếng Tây Tạng thì cái thuật ngữ là rang chung yese có nghĩa là trí tuệ tự thành, là rất là quan trọng. By the way, I have a picture of a lady making a pot. Yeah, I just feel like she's đây là một cái bức hình mà một cô gái đang làm một cái lọ. And it's a nice idea of. I just had this vision of a potter making herself into a Buddha. It's kind of a nice idea, right? Đây là một cái bức hình biểu trưng cho cái việc là Phật tự thành, Phật độc giác. By Chandakirti, Master Chandakirti, where he talks about who gave birth to who. Những cái dòng mà Ngài Chandrakirti đã nói về là ai sinh ra ai. Ngài đã nói rằng là bậc thanh văn và bậc độc giác được sinh ra từ. Ngài đã không dùng từ Phật, mà thầy dùng từ Ngài dùng từ Munendra. Yeah, nice. $50. Jigme, pay Jigme $50. That's $50 cho Jigme nào. Đó gọi là tiền tự thành, tự kiếm được tiền. Now, yeah, so Muni means Buddha, and the Tibetans. Và Muni có nghĩa là Phật. That's able one, Tupa, capable one. Okay, like Tupten is a common Tibetan name. It means the teachings of the able ones. Okay, Tupten. Đó là những cái giáo lý của đấng chiến thắng. Really? Mauna. Yeah, Gelse got it. Mauna means spiritual silence, to keep spiritual silence, which we didn't keep at all. Mauna nghĩa là gì? Mauna nghĩa là sự tâm linh tĩnh lặng. I guess it was the time, it was coming out of virus times and we all want to talk to each other. So anyway, Muni means the living. Nó đến từ cái thời gian mà chúng ta trải qua Covid. And it's a famous synonym for a Buddha. Muni là một cái người mà không có nói nhiều, và nó là một cái từ đồng nghĩa với Phật. And it means the one who drops the rain down. Okay, Inda means nó có nghĩa là người mà thả những cái giọt mưa xuống. And Dra is a doer,
Okay, so it's rain sender là người gửi mưa xuống. Is Indra. So, but it means Lord of the Gods, number one God. So Munendra is the name Munindra là cái tên gave to the Buddhas in his mà ngài Chandrakirti dành cho Phật khi mà ngài giảng về việc là ai sinh ra ai, bậc thanh văn và bậc độc giác được sinh ra từ Lord of the able ones. And then who gave birth to them? Từ Phật. Bodhicitta. And then who gave birth to the bodhicitta? Và Phật thì đến từ đâu? Đến từ Bồ Đề Tâm. Và Bồ Đề Tâm thì đến từ đâu? We'll talk about it. We're gonna get there, okay? Chúng ta sẽ đến đó, chúng ta sẽ nói về điều đó. We're going too deep. And that means chúng ta đang đi rất là sâu. Đó là tại sao chúng ta sẽ có những cái lớp thêm. As dessert sometime in the next few months or something like that. Giống như là một món tráng miệng trong một vài tháng tới. Mà chúng ta sẽ hoàn thành cái gì mà chúng ta cần phải hoàn thành. That's just my way, okay? Đó là cái cách mà tôi làm. Okay, you shouldn't rush the Dharma. Học pháp thì không có hối hả được. Now he wants to talk about. Oh, by the way, what are those opening lines? We gotta say, okay? Say những cái dòng mở đầu đó nghĩa là sao? Hãy nói sơ chơ nè. Mỗi cuốn sách Phật đều có cái từ suju. Su có nghĩa là cúng dường. Và suju có nghĩa là cúng dường những cái lời cầu nguyện. Đảnh lễ trước ai đó. Nói sombar tamchawa nào. Đó là cam kết to. So every Buddhist book, every major classic, mọi cuốn sách, mọi lớp học về Phật pháp with praising somebody, đều bắt đầu bằng việc khen ngợi ai đó, đảnh lễ họ và cam kết. Good, that's part of it. Yeah, it's called the four connections, right? Do you remember? Đó là gọi là 4 sự kết nối. Bất cứ cuốn sách Phật nào cũng có 4 phần. Phần thứ nhất là gì? Nó có một cái mục tiêu ngắn. Trong trường hợp này khi học về trung đạo, chúng ta sẽ có một cái mục tiêu dài hạn. Đó là đạt Phật quả. Đó là một cái đối tượng hữu ích. If you study the subject matter, you learn emptiness, and that gets you to Buddhahood. And that's the fourth requirement of a Buddhist book. The three parts should be connected. Okay, Dewa, it's called Dewa. Delso Chushi, say Delso. 3 phần này kết nối và sẽ có được phần thứ tư. Who gives birth to who? Khi mà thảo luận về cái việc rằng là ai sinh ra ai, thì chúng ta sử dụng cái điều đó. Where the author bowed down to some holy being, okay? Chúng ta sử dụng cái phần mà cái tác giả của cuốn sách đảnh lễ trước một cái đấng thiêng liêng nào đó. Which is proving one of the benefits of bodhicitta. Rồi để mà chứng tỏ về cái lợi ích của Bồ Đề Tâm. Okay, that's where it comes from. And it's important to get to the next part. Okay, here we go. Và nó quan trọng để mà đi tới cái phần tiếp theo. So in the praise, he doesn't say Buddhas give birth to listeners and happy. Vì vậy trong cái phần
Trong cái phần khen ngợi thì Ngài không nói rằng là Phật sinh ra bậc thanh văn và bậc độc giác. Come from bodhicitta, and the lords of the they come from bodhisattvas, and the Và lords Phật thì đến từ Bồ Tát. He doesn't call them Buddhas. He calls them lords of the able one, which in Sanskrit is Munindra. Okay, good. All right, yeah. Ngài không gọi họ là Phật mà họ nói họ là coi như là những cái vị chuyển luân thánh vương, mà trong tiếng Sanskrit là Munindra. The lords. Why lords? Why don't they just call them the able ones or the munis or the silent ones? Okay. Why do they call them the kings of the silent ones? Tại sao lại gọi đó là vị vua của sự tĩnh lặng? They have mastered a king of teachings, so we call them kings. Okay. They have mastered họ là bậc thầy của vua của mọi giáo lý, nên vì vậy chúng ta gọi họ là vua của sự tĩnh lặng. And when these bodhisattvas and self-made Buddhas and listeners, và khi mà các vị Bồ Tát, các vị độc giác và các vị thanh văn này dominion over the Dharma, they become kings. So khi mà họ hoàn toàn thành thạo, because they are kings, thì họ trở thành Phật. They are the absolute lords. Là họ trở thành vua của các giáo lý. It's not that they push people around and tax them. Đó là lý do tại sao gọi họ là vương tử, pháp vương tử. They are the kingdoms of the king. They are the kings of the kingdom of the Dharma teachings. Got it? Họ là vua của các pháp vương tử. Đó tại sao mà chúng ta gọi họ là Lo, là chúa tể, là Đức Phật. We have a picture here. This is a very clever picture. Và đây là một cái bức hình khác, một cái bức hình rất là khéo léo. Một bức hình light bulbs. Những cái bóng đèn. Yeah, he's a master. He's a lord of the able ones. Who else could juggle enlightenments? How many enlightenments? 3. Self-made Buddha, listener, and yeah, okay. Họ là vua của các vị vua. Then it's from these kings of the Dharma. Rồi từ các vị pháp vương này. And by the way, you can't say it in English, but the verb is different. They use the verb which is reserved for kings and Buddhas, which is tumba, say tumba. Chúng ta không sử dụng được những cái từ này ở trong tiếng Anh, mà đây là những cái từ dành cho những cái người mà chuẩn bị cho cho việc trở thành Phật. So if you're talking about the highest là in Tibet, vào ngày Phật đản. Okay, cool. All right. Tu Wang Ki Nyan Rang Tun So Jitayen Shina. Hey, how does this birth go? Like they go to the hospital and they go to the maternity ward, and you know, how's that? Cái sự sinh ra này nó như thế nào? Có người đặt câu hỏi như vậy. Now there's 6 steps, okay? Ở đây có 6 bước. Listeners, sự sinh ra của bậc thanh văn, bậc độc giác. Lords of able ones has 6 steps, okay? Somebody từ vua của đấng quyền năng. Okay, so supposedly it's important that these listeners and half Buddhists, God took their holy birth from full Buddhists, kings of able ones, right? How does that work? Bậc thanh văn và bậc độc giác được sinh ra từ vua của đấng quyền năng thông qua 6 bước, một cái sự sinh ra thần thánh.
the full Buddha has to come to your planet. They have to visit your planet. Okay? We're Và talking đầu about tiên là Đức Phật phải đến viếng thăm hành tinh của bạn. number one, the full Buddha comes to your planet. Okay? Number two, Đức Phật hoàn toàn đến hành tinh đó, và bước thứ hai là họ dạy về 12 nhân duyên, dạy về vòng luân hồi, dạy về nhân quả. Họ đến hành tinh và rồi họ dạy những cái giáo lý nổi tiếng đó. Thứ mà thầy Sugan đang dịch từ những cái chú giải của ngài Vasubandhu. Then what happens? Và rồi sau đó thì điều gì xảy ra? And people who are attracted to the self-made Buddha system. Và sau đó thì thế nào? Những người mà theo con đường của bậc thanh văn và những người theo con đường của bậc độc giác đến để nghe những cái giáo lý đó. Emptiness. Good. So somehow these lower spiritual practitioners, bằng cách nào đó, những cái người thực hành theo con đường thấp này, they have to master that first, and then they master emptiness, which is just means họ được bị cuốn hút bởi cái tính không theo hai cái con đường đó. Họ lắng nghe. Famous 3 stages of spiritual growth. What are the famous 3 stages? Okay. Ba Yay. For $0. To Samgom. Say to Samgom. Nói to Samgom. In fact, Sarah May's monastery's name is To Samgomling. The real name is Và cái tên của tu viện Sarah May là To Samgomling. Linh có nghĩa là hòn đảo. To Samgom. Đầu tiên bạn đến lớp, bạn nghe. Same root as Shravaka. Shruti. Okay, you listen. Shruti cùng gốc với từ Swataka. On the way home to wherever, Colorado, you're like, what the heck did Geshe-la talk about? And you're like daydreaming about. Và bước thứ hai đó là bạn vào xe, bạn lái xe và bạn nghĩ về những cái điều mà bạn đã nghe ngài đang nói về cái điều gì. Bạn lái xe 8 tiếng về nhà và bạn tiếp tục nghĩ về những cái điều mà bạn đã được nghe và hy vọng rằng là như là bạn không có bị tai nạn xe. Say nói to Samgom. Tất cả những cái việc dạy của Phật giáo đều có 3 bước như là văn tư tu. Tu Samgom, văn tư tu. To Samgom. That's Buddhist curriculum. To Samgom. For how long? To Samgom. 100 years. It hasn't changed. Okay. Bao lâu? 2.500 năm. Okay. What is this place? Họ đặt cái tên cho tu viện là To Samgom, văn tư tu. Listen in class. Họ đến lớp và nghe. Without formal meditation. And then do formal meditation and burn it into your brain. Sau đó là suy nghĩ nghiệm về cái điều đó và cuối cùng là tu thiền định. Thiền định về điều đó. In the next class today, okay, we're gonna take those pictures now and turn them into an experience. Chúng ta sẽ có một cái phần thiền định vui vẻ ở cái lớp kế tiếp. So don't forget, I said 6 things are happening when we want to have a baby. Đừng quên, chúng ta đang nói về 6 bước để mà sinh ra một đứa trẻ là bậc thanh văn, bậc độc giác. And then the students to Samgom. Và rồi đầu tiên là vua của đứng quyền năng sẽ đến một hành tinh. Sau đó thì sẽ dạy những cái giáo lý về nhân duyên, nhân quả, luân hồi. Và sau đó thì những con người được thu hút vào theo con đường thanh văn và độc giác thì sẽ đến nghe
nghiệm và cuối cùng là tu thiền. That's number 6, okay? It works. They reached the goals that they were attracted to, which were not interplanetary. Okay? They just wanted to develop themselves. Họ chỉ muốn phát triển bản thân họ và họ đạt được niết bàn của chính bản thân họ. Khi họ đạt được niết bàn của chính họ thì họ trở thành Phật tự thành. Đó là cái lúc mà họ trở thành Phật độc giác. Họ văn tư tu và sau đó thì họ trở thành Phật độc giác. Leading to a 6th step, which is the result. Number 6 is the result of the first 5. That's an important pattern. Và bước thứ 6 nó chính là kết quả của 5 bước đầu tiên. The 7-part bodhicitta instructions were 6 causes and 1 result. Và 7 phần của Bồ Đề Tâm cũng vậy. Cái bước thứ 7 nó chính là cái kết quả của 6 phần trước đó. Nó không phải là một phần của tiến trình, được chứ? And we have a silly picture which doesn't have much meaning at all. Và chúng ta có một bức hình ngu ngốc mà không có ý nghĩa gì cả. Đây chính là 6 bước. Nếu bạn muốn ôn lại toàn bộ bài học này, nếu bạn muốn kiểm tra để xem rằng bạn có học được toàn bộ bài học của cái khóa học này hay không, thì chúng tôi có thể gửi cho bạn toàn bộ những cái bức ảnh này. Nếu mà sau chương trình, sau tối Chủ nhật, mà muốn kiểm tra là mình có phải là một cái học viên học tốt hay không, tôi đã chọn tất cả những cái ý tưởng chính này. Và bạn có thể nói rằng bạn đã sẵn sàng để đi tới cái phần tiếp theo của con đường. Then this guy asked a question. Và rồi người này hỏi một câu hỏi. Nyamna nghĩa là gì? Bạn tự vấn tại sao? Khắp, he's like anticipating your questions. He builds a question in your mind, and then he says, "Hey, were you wondering why?" And you're like, "Yeah." Cũng như là Ngài đã xây dựng cái câu hỏi ở trong ở đầu Ngài, và coi như là Ngài các bạn có thắc mắc là tại sao thế này, tại sao thế kia. Okay, so here's the question. Okay. Ở đây là câu hỏi. Look, many listeners achieve rất là nhiều bậc thanh văn đạt được đến niết bàn. The 12 links, dependence. Many listeners. Rất là nhiều bậc thanh văn đạt được mục tiêu đạt đến niết bàn cùng cái kiếp mà họ dạy về luân hồi. It's so common for the self-made guys to lag behind by 1 line. Nhưng mà nó rất là phổ biến cho những cái vị Phật tự thành, những cái vị Phật độc giác thì lại trở thành Phật ở cái kiếp sống kế tiếp. Tại sao? Câu hỏi $300. Why is it more common? Tại sao lại phổ biến cái việc là những vị Phật tự thành lại trở thành Phật trong cái kiếp Phật kế tiếp, chứ không phải là cùng cái kiếp sống đó? Nope. Nope. What's the evidence that they are often laggers? Because they need one more line. How much? $300? Yay! It's like, I don't know, I was studying this last night. I was like, duh. Duh. Now the question makes sense, right? I'll say the question again. Tôi sẽ nói lặp lại câu hỏi. Okay.
dành cho những ai không có được 300 đô này. Listeners get the teaching on dependent origination. Có thể bạn sẽ tự hỏi rằng các bậc thanh văn họ đạt được cái niết bàn của họ ngay trong cái kiếp sống này khi mà họ dạy về luân hồi, dạy về nhân duyên. Because they're self-made Buddhas. Got it? Nhưng mà các vị Phật tự thành, Phật độc giác thì lại trở thành Phật ở kiếp sống tiếp theo. Tại sao? Thì cái câu trả lời là bởi vì họ là Phật độc giác, họ là Phật tự thành. Retards. Oops, that's probably really bad karma. Okay, they're always stuck behind. So the other guy says, "Why is that? You know, aren't they Có better?" một người đã hỏi là tại sao như vậy? Họ tốt hơn là các bậc thanh văn mà. Okay, it's a good question when you think about it, you know. Đó là một cái câu hỏi tốt khi mà bạn nghĩ về điều đó. Because they reach it on their own. Tại sao họ luôn luôn đi sau vậy? Bởi vì coi như là họ trở thành Phật, họ thành Phật. Then it's wrong to say they were born from the Buddhas. Because Và there như was vậy such a tragic delay. How can you say they're born from the Buddhas? Vậy thì coi như là không đúng, như vậy thì sai khi mà nói rằng coi như là họ sinh ra từ Phật, bởi vì họ tự thành Phật. You know, their head has to get flattened out. You know, why are you saying they got born from the Buddhas? They had to go through another samsaric birth. They had to go through a very painful birth again. Why are you calling them so cool? Tại sao lại nói là họ sinh ra từ Phật được, họ lại phải tái sinh một cách đau đớn thêm một lần nữa mà tại sao? They do get teachings on the wheel of life, the 12 links, okay? Họ đã nhận được những cái giáo lý về nhân quả, về luân hồi. Because they got teachings on Sugang's Wheel of Life book. Bởi vì họ đã nhận được những cái bài dạy từ những cái cuốn sách của thầy Sugang về vòng luân hồi. And not start understanding emptiness. Okay? So he says, look, they got great teachings on the 12 links. Sau này họ đã học được những cái bài học từ thuyết 12 nhân duyên. Not understanding emptiness, okay? If you learn that you don't understand emptiness, you already learned some emptiness. Got it? Nếu bạn học cái điều đó mà bạn không học về tính không thì bạn cũng đang học về tính không. Tong chưa, say tong chưa. Nói thông chưa nào. What's tong mean? Thông nghĩa là gì? To see, to see. What's the Sanskrit? Là nhìn thấy. Drishta. Okay, drishta. Cat, $300. You ready? There's only 2 English cognates for drishta. There's only 2 English words that I know of. There's probably more that come from drishta. Okay? One is the name of a famous mountain range. You're looking for anything that has a dur sound in it. Huh? $300. Okay. Yay. We have a mountain range near here where I did my 3-year retreat, which is called the Dragoons. Dragoon comes from a soldier who wears a red outfit that was supposed to suggest a dragon. So dragon and dragoon are the only 2 words in English that I know of. There's probably more that come from the same root as durshta. Okay, durshta. And the real root is dirk. Okay. Now, why is a dragon called drag? Evil eye. They traditionally had an evil eye. If you looked into a dragon's eye, you would turn to stone. Tại sao
con rồng thì cái như là trong tiếng Tây Tạng The lại word dragon. gọi là To see. drag, tongue. nghĩa là một con mắt của quỷ dữ. Why are we talking about that here? Tại sao chúng ta lại nói đến điều này ở đây? Because of the first thing about No, sorry. This drashta means seen in this lifetime. A karmic result which is seen in this lifetime is called drashta. Cái kết quả nghiệp này là nhìn, Why are we talking about that? là nhìn thấy được trong cái kiếp sống này. Tại sao chúng ta lại nói về cái việc thời gian bị trễ? Drashta. They don't see it in this lifetime. It's what Patanjali calls adrashta. As negative, right? Like atheist or apolitical or apathetic. Okay, adrashta. It's not seen in this lifetime. It's seen in the next lifetime. So Patanjali không nhìn thấy trong kiếp sống này mà nhìn thấy trong cái kiếp sống kế tiếp. Which is why Bạn we hiểu don't không call ạ? Ananda. Tại sao chúng ta không gọi là Ananda mà gọi là Ananda? Yeah, Ananda would mean the unhappy disciple. It's so funny. Everybody says Ananda, and I'm like, oh, poor guy. He's Ananda. Bởi vì Yeah, that means nếu he's very happy. Okay. bởi vì khi mà mình nói là Ananda thì đó là một cái người rất là tội nghiệp, nhưng mà nói là Ananda thì lại là một cái người rất là hạnh phúc. Look, I admit that the nirvana for the self-made guys is not. No, Tôi thừa nhận rằng niết bàn dành cho những vị Phật tự thành là không thể nhìn thấy ở trong cái kiếp sống này, mà phải nhìn thấy ở trong cái kiếp sống kế tiếp. And have a picnic. There's a great hotel in what's it called? Bây giờ thì bạn đã nhận được 300 đô cho cái câu trả lời đúng về cái từ Dragoon. Bisbee has a great. For $300, you can go to the Dragoons at Bisbee and have. Và có một cái khách sạn rất là đẹp ở đó tên là Bisbee. Okay, now say nhonghe. Bây giờ nói nhon nghe nào. Nhon là trải nghiệm. Nhon nghe là một cái nghiệp rất là đặc biệt. Chắc chắn sẽ cho bạn một cái kết quả. Cho dù bạn có làm 4 sức mạnh hay là cái gì. Đó là một cái nghiệp mà bạn không thể nào thoát khỏi. Và nó chắc chắn là bạn sẽ nhìn thấy trong cái kiếp này. That self guy, the self Buddha, is gonna get to his nirvana nyonghe in the next life. Okay. Đó là những cái vị Phật tự thành sẽ đạt được niết bàn ở trong cái kiếp sống kế tiếp. Okay. They won't experience it in this life, but họ không trải nghiệm được trong kiếp sống này, nhưng mà họ sẽ trải nghiệm trong kiếp sống kế tiếp. I like this one. Cat will appreciate it. Tôi có một cái bức ảnh rất là đẹp ở đây. Tôi rất là thích nó. Khi mà chúng ta nói về Phật độc giác, you're talking about a tree which regrows itself after a long period of time. Thì chúng ta nói về một cái cây mà coi như là tự mọc lại sau một cái khoảng thời gian rất là dài. Cái cây vẫn ở đó, nó bị chặt đi, rồi nó mọc trở lại. Đó là toàn bộ cái ý tưởng về Phật độc giác. Một cái cây bự ở trong kiếp trước, subtle, unavoidable seed at the center of the trunk, which grew again in the next life. Got it? Cool. Và rồi họ có một cái hạt giống ở chính giữa và nó sẽ mọc lên ở trong cái kiếp kế tiếp. Bây giờ hãy quay trở lại cái phần dễ nào. Đừng có rời zoom nhé, chúng ta sẽ quay trở lại với cái phần dễ. It's incredible. What happens to your brain is nice.
It's Nếu like mà bạn sử dụng não của bạn mỗi ngày thì sẽ rất là tốt. Saying dear Nyangde Ma Top Kyang, maybe they don't reach nirvana in this life. Set up Shantu Nghe Có lẽ là họ không đạt được niết bàn trong kiếp sống này, to reach nirvana in their next life. Okay. nhưng mà chắc chắn 100% là họ sẽ đạt được niết bàn ở kiếp sống kế tiếp. They did the Tusamgom. Họ làm cái việc tu samgong, văn tư tu. Pedagogic enemy. Nyan Samgom such Dupa Zopa Shepani. They got what they wanted. Okay. Họ đạt được cái điều mà họ muốn. Nhưng tiện thì họ explain. There's an irony in saying they got what they wanted. Yeah, all they wanted was nirvana. All they wanted was to take care of có một cái ý ở đằng sau cái việc là họ đạt được mọi cái điều mà họ muốn ở đây, đó là điều mà họ muốn đó là đạt tới niết bàn, là họ sẽ đạt được tới cái việc là đạt tới niết bàn. Okay. And to say they got what they wanted for them is always a two-step process, meaning this life and next life. Okay. Và với cái việc mà coi như là họ sẽ đạt được tất cả cái điều mà họ muốn ở đó, thì ở đây là có hai bước, đó chính là kiếp sống trước và kiếp sống này, và kiếp sống kế tiếp. Và ngài Tsongkhapa trích dẫn. Yeah, the only thing you can say about Ayodhya was, he was Aryanagarbhana's student. Okay. Yeah, he's the one who gave up his eye because he was frustrated. Or then he got frustrated. Okay. Anyway, his most famous book is called The 400 Verses. Okay. Who's Nagarjuna's teacher? Ai là thầy của ngài Long Thọ? Sarani. Nói Sarani là một cái bậc thầy yoga mật điển. Okay. If you understand emptiness well, nếu bạn hiểu tính không tốt, reach nirvana in that life, cho dù bạn không có đạt được niết bàn ở trong cái kiếp sống đó. And he doesn't say what kind of karma, but there's a kind of karma called certain to be experienced in your next life. Okay. Thì bạn cũng sẽ không có phải gặp quá nhiều vất vả trong cái việc là đạt được cái niết bàn trong cái kiếp sống kế tiếp. That self-made Buddhas can happen. Okay. All right. And next picture, I think. Và bức hình kế tiếp. So I'd like to talk about something. Okay, we have time. Và tôi muốn nói về một cái điều gì đó, chúng ta có thời gian. Emptiness in this lifetime. Okay. Another reason to see emptiness. Một cái lý do khác để mà nhìn thấy được tính không trực tiếp ở cái kiếp sống này. Và chúng ta đã không có nói về nó nhiều, và kinh điển cũng không có nói về nó nhiều. Nhưng mà cái việc nhìn thấy được cái tính không trực tiếp, đó là một cái loại nghiệp mà sẽ phải có được cái kết quả nhất định. Okay, and what's that? You meet your teachers young. Và điều đó nghĩa là gì? Bạn sẽ kiếm được, bạn sẽ gặp được cái người thầy của mình rất là sớm. Again, be without a direct teacher who knows what they're talking about. From birth, from childhood, you meet them age 5, age 6. Okay. Bạn gặp, nếu như mà bạn nhìn thấy được cái tính không trực tiếp ở trong cái kiếp sống này, thì coi như là nó sẽ có một cái kết quả nhất định, đó là một cái nghiệp nhất định, đó là ở kiếp sống kế tiếp thì bạn sẽ gặp được cái người thầy của mình từ cái lúc mà bạn còn cái thời niên thiếu, cái lúc mà bạn 5, 6 hay là 8 tuổi. But the point is, the cool thing
about being a reincarnated Lama is that after you die and you get to the bardo and you come into this life, screaming and pooping, you have a teacher waiting there for you. It's so, people don't talk about it, but imagine what it's like. Try to imagine what it's like. Hãy thử tưởng tượng ra nó sẽ như thế nào khi mà bạn tái sinh, ngay khi mà bạn coi như là được sinh ra và vẫn còn tả biểm, thì có một người thầy coi như là đã sẵn sàng đợi ở đó để dạy cho bạn. Self-made Buddha's karma. Và nó tương tự như là cái hạt giống của cái vị Phật tự giác vậy, cái vị Phật độc giác vậy. And of all the karmas in the universe, the karma to meet a really great teacher is extremely rare, extremely rare. So here you are, you're born, and they're sitting waiting for you to be able to talk. Và cái hạt giống để mà coi như là mình gặp được một cái người thầy trực tiếp như vậy là một cái hạt giống mà rất là đặc biệt. But here they talk about it. Okay, it's so và ở đây như là họ nói về điều đó, và nó quá là tuyệt vời. That after you die and go through that sucky rebirth thing, on the other side of the fallopian tube, there's going to be some people waiting for you. Rằng sau khi bạn chết và bạn tái sinh thì ở bên kia cái dòng chảy của cuộc đời, ở cái kiếp sống kế tiếp thì có một cái vị thầy sẵn sàng ở đó đợi bạn. I already got him waiting for me. I'm okay. Và coi như là tôi biết rằng coi như là có một cái vị thầy ở đó coi như là đang đợi tôi. Those dudes are waiting for me to pick me up, to pick up where I left off in this life. And that's và có những cái vị thầy đợi ở đó để coi như là để đón tôi. Khi mà tôi coi như là bị ngắt quãng ở cái kiếp sống này. The wisdom of a self-made Buddha. Trí tuệ của vị Phật độc giác after rebirth, basically, that's the point. Được mang trở lại sau khi tái sinh. The book he just quoted is The Middle Way. Cuốn sách được gọi là Hành Trung Đạo. Who wrote The Middle Way? Ai viết cuốn Hành Trung Đạo? It's a nickname for Nagarjuna's book. Đó là trí tuệ, đó là một cái biệt danh của ngài Nagarjuna, ngài Long Thọ. And sometimes among people who know, it's called Middle Way. I just read Middle Way. You're like, what? Đôi khi được gọi là trí tuệ và đôi khi được gọi là một cái vị sư trung đạo. Or the two retreats from now, we're gonna go deep into Nagarjuna's Middle Way. Okay. Có thể là một trong hai cái khóa tu sắp tới thì chúng ta sẽ đi sâu vào Nagarjuna, đi sâu vào trí tuệ của ngài Nagarjuna. Và bạn nên thử. Nhân tiện thì trong Phật giáo có một cái truyền thống to study stuff that is hopeless. In Buddhism, it's a tradition to study things that there's no way you're going to understand it. Có một cái truyền thống rằng coi như là chúng ta học những cái thứ gì đó mà coi như là chúng ta sẽ không thể nào hiểu nổi nó là cái gì. I used to do rowing. They would say run up and down the stadium 20 times, In the winter, because the ice was covering the lake, we couldn't row. So they say go out and run up and down the stadium 30, 40 times, Nó như một cái ví dụ là coi như là những cái vận động viên chèo thuyền, nhưng mà vào cái mùa đông khi mà cái hồ nó đông cứng thì cái việc tập luyện của họ là chạy lên chạy xuống sân vận động, chạy lên chạy xuống. Và rồi coi như là khi mùa xuân tới thì mọi thứ nó sẽ có kết quả. Everybody in the football stadium is like, what's that smell? Okay, anyway, to push yourself spiritually is really cool. Okay, it's like yoga. Okay, sometimes you just push yourself.
Đôi khi bạn cần phải tự thúc đẩy mình vào cái con đường tâm linh, nó rất là thú vị. Your next life is gonna be picture power. Và kiếp sống kế tiếp của bạn nó sẽ là bức hình về. Yeah, there you go. I just love this picture. Đây, bức hình này. A lady taking her some deep book. I'm thinking of that book you guys gave to Veronica. Tôi thích bức ảnh này, nó giống như là một cô gái đang mang theo một cái cuốn sách. She treasures that like unbelievable. And she's like that all the time. She has it in her hand all the time, every morning. And so if you see Và đây giống như là một cái cuốn sách mà gác đầu nằm. In your next life, you're always going to have this book in your hand. Trong cái kiếp sống kế tiếp, bạn sẽ có cái cuốn sách này. Surrounded by wisdom all the time, okay? Với tất cả trí tuệ, được bao quanh bởi trí tuệ xuyên suốt. All right. So first of all, there'll be people waiting for you, right? And then secondly, the books will be waiting for you, okay? The wisdom will be waiting for you, okay? So that's another reason why I really encourage you to try to see emptiness directly, okay? Nên đó là cái lý do mà coi như là tôi khuyến khích các bạn coi như là nhìn thấy cái tính không trực tiếp. Để mà ở cái kiếp sống kế tiếp thì trí tuệ sẽ ở đó đợi bạn. Bạn sẽ được bao bọc bởi trí tuệ. Bạn sẽ có một cái người thầy ở đó đợi bạn và có trí tuệ ở đó đợi bạn. Đó là lợi ích khi mà chúng ta nhìn thấy được cái tính không trực tiếp ở kiếp sống này. Hôm nay sẽ có xổ số phải không nào Tim? Wise men and women waiting for you personally, and they have all this wisdom to hand. Và hôm nay chúng ta đã nắm được những cái ý tưởng về Phật độc giác khi mà cái kiếp sống này kết thúc và cái kiếp sống kế tiếp khi mà sinh ra thì sẽ có một cái vị thầy đứng đợi ở đó. I know where I'm going, and I know who's waiting for me, and I know what's waiting for me. Okay, cool. Tim. Tôi biết rằng ai đang đợi tôi ở đó và cái điều gì đang đợi tôi ở đó. We're having trouble getting these guys online. Thanks for the amazing teachings. I've had many aha moments, but there's still something going on in my mind. How is it that Buddhas actually help us? I'm trying to develop the idea of bodhicitta in my own heart, but I'm struggling a lot because I intellectualize everything. I become a real bodhisattva and then a Buddha. Who are all of these countless beings that I'm helping? Okay. How concretely, how do I teach them? And then how do I receive those teachings from them? Okay, cool. Câu hỏi rằng là Phật thì sẽ giúp đỡ chúng ta như thế nào và chúng ta sẽ nhận được những cái bài học ở đâu để mà có thể trở thành Bồ Tát. Much of it is intellectual, and it's not a bad thing. Okay, it's kind of like Einstein on steroids. Okay, it's like the goal is to be super intelligent, because then you can help more people. Super intelligent. Mục tiêu là trở nên siêu thông minh để mà giúp đỡ mọi người. Christ love in his heart or something. Imagine somebody who's a combination, you know, a physician who is both technically skilled, excellent at what they do, physically dexterous to sew up your operation. Hãy tưởng tượng về một người mà nó có sự phối hợp cả về vật lý kỹ thuật và cả cái mong muốn để mà giúp đỡ những người khác.
See what I mean? So it's not a bad thing. In fact, it's the goal in Buddhism that you will become super intelligent, like much beyond Einstein. Nó không phải là một cái điều xấu khi mà ở trong Phật giáo và cái mục tiêu của chúng ta là trở thành một cái người siêu thông minh để mà có giống như là anh Einstein vậy. That's a good thing. And there's some kind of prejudice against that nowadays. I don't know, in some countries or in some communities, you know. You shouldn't. Ở một vài quốc gia hay là ở một vài cộng đồng thì in this tradition it's not possible. Okay, the more you think the better. Ở trong cái truyền thống này thì không như vậy. Bạn càng nghĩ nhiều thì càng tốt. Bạn càng hiểu nhiều càng tốt. Nếu như mà bạn không hiểu thì bạn hãy suy nghĩ. It's highly desirable. You want a surgeon working on your heart who has thought about how to do it. Okay, seriously, and you want them to have love. Okay, but bạn muốn một cái người phẫu thuật tim của bạn có cái sự hiểu biết về cái phẫu thuật tim đó và có cả cái tình yêu thương nữa. And this is the beauty of the Buddhist path in the diamond way. Và đó chính là cái vẻ đẹp của cái con đường Phật mà theo kim cang thường. All the people around you are teaching you. Everybody you meet is teaching you. Your karma gets so powerful. Cái nghiệp của mình coi như là nó mạnh đến mức mà mình sẽ nhận được cái bài học từ tất cả mọi người xung quanh mình, tất cả những người mà mình gặp. And I keep thinking how we drive back to Tucson so Diamond Mountain's in the middle of nowhere. And if you drive to the next big city, there's also nothing between here and there. Like you try to get a good meal, forget it. Nên là núi Kim Cương là ở một cái nơi trống không, và nếu mà bạn lái thêm 6 dặm nữa thì coi như cũng tới một cái thành phố mà coi như là cũng ở giữa một nơi trống không. For $3, you can go in the shop and they'll show you the monster. I never wanted to spend the $3. I think you also have to swear not to tell anybody what he looks like if you pay your $3. So I don't know. I never paid the $3. Okay. And I'm not asking, okay? I don't want to break the faith. But the people you meet at the monster is a weird thing. I have stopped at the Burger King at the monster. I have, because I was hungry. And I said, they said they had advertising a veggie burger. And I'm like, you guys got veggie burgers? They're like, yeah, we got veggie burgers. I'm like, I'll take one. God, I didn't know you guys out in the middle of nowhere in cattle country, you're selling a veggie burger. And the guy said, yeah, we got veggie burgers. And he unwrapped the hamburger and he took out the meat and he rewrapped it and handed it to me and charged me more than the hamburger. So the kind of people you meet in those places, you know, who came to see the monster for $3, you're like, oh, you know, must be some poor, uneducated person, right? You think that. You really do think that. I know it's prejudice, but you think that. And what I'm saying is, điều mà tôi muốn nói là khi mà bạn đi tới cuối cùng của con đường thực hành, khi mà bạn có thể học được những cái điều từ những người được giáo dục kém, khi mà bạn có thể học được mỗi bài học từ mọi loại người, thì đó là lúc mà bạn đi tới cuối của con đường thực hành. Bạn không cần phải đợi đến cái kiếp sống kế tiếp mà có 3 vị tiên sư, 3 vị hiền triết đứng ở đó và đợi bạn. Mà bạn có thể nhận thấy được coi như là cái vị Phật tồn tại ở ngay những cái con người xung quanh mình. Okay, any other question, Tim, or that was the question? See you in 10 minutes, right? See you guys in 10 minutes. Và hẹn gặp lại các bạn trong vòng 10 phút tới.